Xin chào các bạn. Bạn có tự tin rằng mình hiểu hết mọi nét văn hóa và hành vi của người Việt? Có lẽ sau khi xem xong video này, bạn sẽ phải nghĩ lại. Hãy nhìn những người phụ nữ này, họ quỳ lạy trước một người phụ nữ khác, rồi ngửa mặt lên để nhận những ngụm nước phun thẳng vào mặt. Nghi lễ này từ đâu ra và có ý nghĩa gì? Nhưng đó chưa phải là điều kỳ lạ nhất. Đáng sợ hơn là cảnh tượng cô gái đi xe máy giữa trưa nắng nóng, liên tục đâm vào chiếc xe buýt to lớn hết lần này đến lần khác, mặc cho mọi người xung quanh can ngăn trong vô vọng. Khi chính chúng ta còn thấy hoang mang, thì việc người nước ngoài sốc toàn tập là điều hoàn toàn dễ hiểu. Ngay sau đây, hãy cùng Thế giới hôm nay khám phá hơn 50 hành động kỳ lạ đáng sợ nhất của người Việt, khiến khách quốc tế phải khóc thét nhé. Đi thu gom rác, nhưng cô lao công lại khiến cả chủ nhà và cộng đồng mạng khó hiểu với hành động đá đổ xô rác rồi rời đi. Đường ngoài bằng phẳng không đi, thanh niên tự dưng cái lái xe lên lề để làm gì vậy các bạn? Bạn nào biết nguyên nhân thì comment nhé. Cô gái kể lại sự việc khiến chuyên gia cũng cảm thấy sợ. Cứ bực lên là đốt quần áo. Bình thường thì đốt ở ngoài, hôm nay vào nhà đốt không ngờ nó cháy nhà luôn. Các bạn đừng có ai dại mà bật kiểu này nha. Giận nhau à? Cứ hay bực là em hay đốt quần áo. Đợt trước em đốt ở ngoài kia một lần rồi. Một rồi ba. Đốt một lần, còn một lần này em không lấy đi ra ngoài, em lại đốt ở trong nhà chứ. Ai biết đâu cháy ở trên nhà. Em không biết ạ. Thế nóng cho em quay về cháy ở nhà. Đêm tối hôm qua. Cô gái làm thử thách rán trứng dưới thời tiết 40 độ và cái kết không thể ngờ được. Khi xem video an ninh lại thì mới biết lý do cái chảo nó biến mất bằng cách nào. Không biết có phải vì nắng quá không mà cô gái lại ăn mặc, trang điểm và có hành động khiến người đi đường hú hồn. Trời ơi, sao mà thử thách con dữ vậy? Xin phù hộ cho con đi. Con hứa sẽ không làm gì sai trái nữa. Đi đóng tiền học cho con, nhưng hành động đếm tiền của phụ huynh khiến giáo viên không dám nhận. Bây giờ cảm giác nó nhức cái đầu bà con, nhức cái đầu rồi. Đang dừng xe bên lề đường, chiếc xe đạp tự dưng bị lấy mất, khiến chàng trai không hiểu chuyện gì. Cô gái vô tình nhặt được bí kíp, khiến võ công tự dưng trở nên thâm hậu. Rõ ràng công an dừng xe làm nhiệm vụ, nhưng cô gái tự dưng lại chạy thẳng vào đụng ngã xe rồi bảo: cô chỉ đi thẳng, chưa lách ai bao giờ. Nhìn sợi dây xích chó, thấy có gì đó sai sai phải không các bạn? Tôi năm nay hơn 70 tuổi mà tôi chưa gặp cái trường hợp nào mà nó như thế này cả.
Xe điện vừa mới mua, chưa kịp chạy về nhà đã phải đem bảo hành. Trời đất ơi, tự nhiên cái tôi tỉnh lại liền luôn. Tự nhiên tôi hết hồn rồi. Cô gái vừa ngồi lên xe định chạy đi thì bất ngờ nhảy xuống ôm mông la hét. Bạn nào biết chuyện gì xảy ra thì comment bên dưới phần bình luận nhé. Sau khi bị công an kiểm tra vi phạm an toàn giao thông, tự dưng cô gái người dân tộc lại đem chiên ra gõ. Nhưng gõ gì thì cũng bị xử lý thôi. Rõ ràng là cầu thấp, nhưng tài xế xe tải chở chiếc ô tô vẫn cố chui qua. Và cái kết, theo bạn mất bao nhiêu tháng lương tài xế mới bồi thường đủ? Mạnh luôn. Rồi xuống thương lượng. Đợt này nặng hơn đợt trước đó nha. Làm công việc bán sầu, cô gái thỉnh thoảng cũng trải nghiệm nỗi sầu riêng. Còn gì nữa đâu mà khóc với chầu, còn gì nữa đâu mà buồn với nhau. Thôi hết rồi. Đang đi, cô gái bất ngờ đổ thứ gì đó ra đường, làm mọi người xung quanh hoang mang. Đóng tiền để vào hồ câu cá, mà dân câu phải xếp hàng chờ. Khi chủ mở cửa thì lại phải chạy thật nhanh để có chỗ câu tốt. Đi câu kiểu này chắc chỉ có ở Việt Nam. Run. Sau nhiều tháng chăm sóc, cuối cùng cũng được gặt hái thành quả. Nhưng cái kết lại không được như mình mong đợi. Thông minh lắm. Dù bị vợ khóa trong nhà không cho nhậu, người đàn ông vẫn khiến cộng đồng mạng sốc toàn tập với tiệc nhậu qua sông cửa sổ. Thì sợ chồng đi nhậu chứ là vợ khóa cửa ngoài lại. Ông này có vợ đâu. Hai ông uống rượu qua cửa sổ. Ông trong nhà có vợ, đúng không? Đúng rồi. Rồi xong sợ ông uống rượu, rủ nhau khóa cửa ngoài. Ông bên này mở cửa sổ ra hùng với nhau luôn. Trời ơi trời, thiệt bó tay thiệt. Trên đời trời đất thiệt. Đây nè, uống rượu đứng. Uống rượu đứng. Tức là một ông là có vợ, sợ bạn bè đuổi tới nhậu thì khóa cửa ngoài. Hai ông ở ngoài mang rượu vô, thua. Thấy cô bán xôi tội nghiệp, người phụ nữ đi theo định giúp đỡ. Nào ngờ vừa nhìn thấy căn nhà của bán xôi là biết ai nghèo hơn ai. Theo chân cái chị bán xôi, bất ngờ chưa? Đẩy xe xôi đi bán nhà nè, bất ngờ chưa? Theo bạn thì đây là chàng trai hay cô gái? Comment câu trả lời cho mình biết trong phần bình luận nhé. Người nước ngoài khiếp sợ khi thấy người phụ nữ làm công việc mà không phải ai cũng đủ can đảm để làm. Trời nóng quá, hai chú trâu chạy vào nhà dân xin miếng nước uống, khiến gia chủ được phèn hú hồn con trồn.
Xe máy ngoài việc là phương tiện di chuyển, nó còn là chỗ để nuôi thú cưng chill chill nữa các bạn à. Chàng trai nói anh làm việc bằng cái đầu không ai tin. Đến khi nhìn thấy thì càng không tin nổi, vì khó thế mà anh chàng cũng nghĩ ra được. Nếu không có cảnh sát giao thông đứng trực, có lẽ chàng trai đi xe máy đã vượt đèn đỏ thành công. Rồi, mày xong rồi. Thanh niên bán bánh mì chỉ đậu xe ngoài lề đường, mà người phụ nữ lại dùng nước xịt để xua đuổi. Đã thế, chàng trai còn hất cả rổ trứng của người phụ nữ. Đáng sợ quá các bạn. Thấy chàng trai cứ sáp lại gần mình, cô gái rất dứt khoát, không một động tác thưa để kéo dài khoảng cách. Khi thấy con bò đi tới, cô gái liền kích hoạt bản năng sinh tồn đi tìm chỗ trốn, mà bỏ luôn cả con của mình ở bên ngoài. Này, bố mình nhịn lâu lắm rồi đấy nhá. Cái đang được lái rái tai, tự dưng lại giật tung người la hét, khiến Thợ cũng sợ vì không biết chuyện gì đang xảy ra. Chắc đến cả diễn viên Hollywood cũng phải ngã mũ khâm phục với màn diễn xuất của người đàn ông đi bộ. Đi ô tô uống rượu quá. Về đi. Về nào, về hoặc có đất là cái đây. Tôi đi bộ, uống rượu. Thanh niên bị thổi nồng độ cồn. Khi cảnh sát giao thông hỏi sao uống nhiều thế, câu trả lời của chàng trai khiến bao người ngã ngửa. Uống nhiều thế. Chẳng uống nhiều à. Cứ bố vừa anh chết anh chẳng uống nhiều. Ôi dồi ôi. Cứ bố vừa anh chết anh chẳng uống nhiều. Ôi dồi ôi. Ai mới tình xưa quá. Đúng rồi, bố phải chết thì uống nhiều. Bạn nam nào hay thề thốt với vợ thì bỏ ngay nhé, bởi ngày nay các vị thần dường như rất linh. đi hát karaoke thì khi mất điện đi cầm mò về hả? Cứ gọi tay vịn không? Anh thề anh không có tay vịn. Tay vịn đấy. Vào đây, nhanh lên, ông vào ngay đây. Mấy thằng bạn nó gọi anh không gọi. Anh không gọi thật, anh thề luôn. Cậu bé dù còn nhỏ thế mà đã biết tìm cách để vượt ngục, làm người mẹ được phen hết hồn. Không hiểu ý thức kiểu gì, thanh niên đi xe máy ngang nhiên không đội mũ bảo hiểm, lại còn vứt rác bừa bãi.
Lòng yêu thương động vật đã khiến cậu bé bất chấp mang theo con chim non đến trường. Đấy, chim gì đây? Chim gì đây? Chim cành khuyên. Thế để nhà sợ chó ăn mất à? Ngày đầu hẹn hò với người yêu, thanh niên tá hỏa khi thấy thứ gì đó rơi xuống từ trên người cô gái. Thay vì đến viện dưỡng lão để được nghỉ ngơi, thì các cụ lớn tuổi còn phải thi Olympic. Nghe bạn bè bảo mình say, thanh niên liền đứng lên phủ nhận và cái kết ối rồi ôi. Không muốn đi say được. Không muốn đi say được. Không say được. Không say được em say. Cô gái dọn dẹp nhà cửa, nhưng tìm mãi không thấy cây chổi đâu. Cứ tưởng nó bị thế lực siêu nhiên nào lấy mất. Hóa ra là xa tận chân trời, gần ngay trước mặt. Ủa? Gì vậy? Ủa gì vậy? Ủa gì vậy? Là sao vậy mọi người? Ủa là sao vậy? Không hiểu luôn á. Ai nhìn vào mấy quả xoài đều tưởng dễ ăn, nhưng để ăn được thì không hề dễ. Bạn có biết vì sao thì comment nhé. Tự dưng người ta lại bỏ nước đá vào hồ bơi để làm gì các bạn? Comment câu trả lời của bạn bên dưới phần bình luận nhé. Chủ nhà đại tiệc mừng tăng gia, nhưng người khổ nhất lúc này lại là khách đi ăn. Bạn nào có thể giải thích giùm mình vì sao sân còn rộng như thế mà người đàn ông lại nhắc quyết đậu xe ngay sát đít xe người khác? Nhân viên gác tránh không nhanh tay kéo lại thì người phụ nữ có lẽ sớm được đoàn tụ với ông bà. Đây chính là bài học cho các bậc cha mẹ. Con phải trông giữ con cẩn thận, vì không phải ai cũng đủ may mắn như đứa trẻ trong video này. Thế giới chắc hẳn cũng ngỡ ngàng trước sự sáng tạo của người Việt trong ngày cưới. Không biết nội công của bà cụ thâm hậu đến giường nào mà lại có thể chạy chiếc xe đạp không có bánh như thế này.
Đi đường không lo chú ý, lại lo nhìn hai vị khách trong quán, đến nỗi trượt té và làm hai khách Tây hết hồn. Hành động dừng đèn đỏ của con bò có lẽ đã khiến nhiều người phải hổ thẹn. Dù trên tay vẫn còn đang truyền nước, nhưng người đàn ông vẫn không từ bỏ đam mê của mình. Thấy ô tô không lên được phà, hai người đàn ông đã nhiệt tình giúp đỡ. Nhưng theo bạn, sự giúp đỡ này có hiệu quả không? Đi gặp trời mưa, vì sợ đứa em ngồi phía sau bị lạnh, người chị đã có hành động khiến ai xem cũng xúc động. Không ngờ shipper ngày nay đa năng đến thế, chẳng những ship đồ mà còn ship cả người. Nữ nhân viên lấy nước để nấu, nhưng thấy nó cấn ở đâu đấy các bạn à. Trời ơi, sao mà thử thách con dữ vậy? Xin phù hộ cho con đi. Con hứa sẽ không làm gì sai trái nữa. Lái xe ngán ngẩm trước màn ra đường tập múa hát của mấy cô mấy dì. Hành động người Việt Nam nào theo bạn là đáng sợ và gây sốc nhất? Comment câu trả lời cho mình biết trong phần bình luận nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!